Xin chào các bạn. Xin chào các bạn nha. Chúc các bạn hoan hỷ, an lạc, bình yên. Hôm nay mình có xem một cái clip bên đạo Công giáo người ta nói về thầy Thích Minh Tuệ khá là hay, và mình chia sẻ cái clip này đến với cộng đồng, đến với mọi người cùng xem nhé. Cộng đoàn phụng vụ thân mến, trong những ngày này, chúng ta thấy trên các trang mạng xã hội, nhất là ở trên YouTube, hình ảnh của thầy Thích Minh Tuệ tràn ngập. Các Phật tử không phải chỉ là những người gặp, mà ngay cả những người ở rất xa cũng đảnh lễ kính trọng. Thầy không có nhà lầu, không đi bằng xe hơi đắt tiền, cũng không trang bị bằng những bộ đồ lộng lẫy hàng hiệu, gia tài mỗi cái lõi lời cơm điện. Những miếng vải rách người ta vứt nhặt và khâu thành chiếc áo. Đôi chân trần và đầu trần đi khắp Bắc Nam. Điều gì thầy Thích Minh Tuệ cuốn hút người ta như thế? Điều gì làm cho đám đông vây quanh thầy như vậy? Điều gì làm cho bao nhiêu con người phải khóc và sấp mặt đảnh lễ? Có nhiều lý do thưa cộng đoàn, nhưng con muốn chia sẻ với cộng đoàn một lý do thôi. Đó là sự khao khát tâm linh. Người ta muốn tìm kiếm một nẻo đường giải thoát. Người ta muốn tìm kiếm sự an lạc trong cuộc đời. Người ta muốn tìm hạnh phúc. Có lẽ nếu phỏng vấn thì cuộc đời này không biết bao nhiêu người sẽ quan niệm rằng hạnh phúc là giàu sang, hạnh phúc là quyền lực, hạnh phúc là tuổi trẻ, hạnh phúc là sức khỏe, hạnh phúc là sắc đẹp và những thứ khác người ta sở hữu. Thế nhưng mà tất cả những thứ ấy ta không thấy nơi thầy Minh Tuệ. Điều người ta cảm được là một sự buông bỏ đến lạ lùng, buông bỏ tất cả, kể cả mạng sống của mình. Sự buông bỏ ấy diễn tả một nỗi khao khát tâm linh, khao khát giải thoát. Và nếu ta nói với nhau bằng ngôn ngữ nhà đạo của mình, đó là sự khao khát nước trời, khao khát Thiên Chúa. Không gì có thể lấp đầy được sự khao khát ấy. Và hình ảnh thầy Minh Tuệ đang là làm cho bao nhiêu con tim rung động. Các bạn thấy cái clip của cha đạo bên đạo Công giáo người ta nói về thầy Thích Minh Tuệ hay không? Họ là đạo Công giáo chứ không phải là đạo Phật, nhưng người ta hiểu thầy Thích Minh Tuệ đang đi tìm con đường giải thoát, nên thầy Thích Minh Tuệ buông bỏ tất cả. Vì bản chất mình sở hữu, mình muốn sở hữu vật chất thì mình còn tham lam. Mình còn tham lam thì nó có sân si trong đó, và chúng ta không thể giải thoát được. Bên đạo Công giáo mà người ta còn hiểu điều đó đó. Vậy bên đạo Phật của chúng ta đó lại có một số sư nói không tốt về thầy Thích Minh Tuệ, coi thầy Thích Minh Tuệ là người giả tu, giống như kiểu thầy Thích Minh Tuệ đi khác cái con đường của mấy thầy nó làm cho các thầy mất uy tín đi, và cái sự tỉnh ngộ của các Phật tử đối với các thầy hay là niềm tin của các thầy nó bị mất dần.
và quyền lợi của các thầy nó cũng bị mất dần đi. Nên các thầy săn lên, si lên, rồi nói những clip không hay về thầy Thích Minh Tuệ. Các bạn thấy có đúng không nè? Đáng lẽ các thầy thấy cái đức hạnh của thầy Thích Minh Tuệ tốt, hay, thì các thầy phải học tập và biết điều đó. Chứ đằng này các thầy đăng clip nói về vấn đề của thầy Thích Minh Tuệ, và hầu hết không chấp nhận cái con đường tu 13 hạnh đầu đà của thầy Thích Minh Tuệ. Và trong đó 13 hạnh đầu đà mà thầy Thích Minh Tuệ tu theo chưa bao giờ thầy nói xấu hay là nói về ai cả. Chưa bao giờ nói về người kia này, người kia nọ, không bao giờ đụng chạm đến ai cả. Thầy chưa bao giờ nói xấu ai, nói xấu các sư nào đó. Mình thấy từ cái lúc thầy Thích Minh Tuệ xuất hiện thì cái hiệu ứng của thầy nó rất là lớn. Không phải tự nhiên thầy lại nổi tiếng như vậy và được quan tâm như vậy đâu. Vì thầy đi từ lâu rồi, thầy đi 6-7 năm rồi, thì những cái năm trước là người ta ít biết đến. Hầu hết là những cái dân mà anh em chị đi phượt thì mới gặp và phỏng vấn. Và vô tình có một số clip người dân người ta thấy hay quá, người ta lại tìm và xem. Vô tình những clip đó nó làm thầy nổi tiếng và thầy được quan tâm nhiều hơn. Tại sao thầy được nổi tiếng? Nếu mà thầy mà nói không đúng, nó không hay, hay là những cái tu hạnh của thầy người dân người ta thấy không tốt, thì làm sao mà thầy được quan tâm và nổi tiếng như vậy? Tự nhiên không thầy nổi tiếng sao? Những cái gì mà thầy làm nó lại giống Phật Thích Ca, chứ đâu phải tự nhiên thầy làm tu theo cái kiểu của thầy làm ra đâu. Thầy học, thầy nói là thầy học theo Phật Thích Ca Mâu Ni để thầy tu, để tìm con đường giải thoát. Phật Thích Ca đó đã thành Phật, thì tại sao mình muốn giải thoát mà mình không đi tìm con đường giải thoát của Phật Thích Ca? Thì cũng giống như một số người người ta giàu, người ta chỉ mình giàu, thì mình làm theo con đường của người ta, cái cách buôn bán của người ta, thì mình mới có cơ hội giàu được chứ. Chứ cái người mà chưa làm giàu được mà viết ra một cái gì đó hay là chỉ người khác làm giàu thì mình làm theo, liệu có giàu được hay không? Đúng không các bạn? Mình thấy thầy Thích Minh Tuệ xuất hiện, nó có cảm giác giống như là làm cho mọi người tỉnh ngộ đi. Trước giờ các thầy bảo tu là phải cúng dường, mà mình hỏi cúng dường cái tiền đó để làm gì? Thật sự những vị Phật đã tu thành mà thành chính quả đó, để giác ngộ thì đâu có cần tiền. Người ta buông bỏ thì người ta mới giác ngộ được mà. Thì cuối cùng cái số tiền mà để cúng dường lại đi về đâu? Nó lại được sử dụng để xây chùa chiền hay là làm tượng. Mà để làm gì? Để sở hữu nữa, lại để bám vào chùa, bám vào tài sản, thì làm sao mà giải thoát được? Từ cái lúc mà mình coi phim Phật Thích Ca và xem Tứ Diệu Đế và tìm hiểu sâu vào, thì mình mới biết tu là để buông bỏ, chứ không phải là sửa. Tu buông bỏ mới giải thoát được. Vì cái thế giới này là cái thế giới vật chất. Đó là thế giới vật chất thì con người mình tham sân si xuất hiện. Mà nếu tham sân si xuất hiện thì chúng ta sẽ lẳng quẩn, luân hồi và không thoát được. Đó là lý do mà Phật Thích Ca đi tu để tìm con đường giải thoát. Đúng theo tu, theo Phật Thích Ca đó là tu là buông bỏ tất cả. Chứ nếu như mà Phật Thích Ca không buông bỏ, Phật Thích Ca ở trong cung điện tương lai trở thành vua, không sướng hơn nè, mà phải đi tu làm gì cho nó mệt. Thử có ai như bây giờ như Phật Thích Ca không? Sống sung sướng mà dám đứng ra bỏ tất cả để đi tu. Vậy thì Phật Thích Ca đi tu để làm gì? Không phải là để
diệt cái tham sân si để giác ngộ, để thoát luân hồi sao. Để mình kể cho mấy bạn nghe một câu chuyện vậy nè. Hôm trước á, mình có một cái ông anh ngồi nói chuyện với mình. Ông nói á, là bạn của ổng là một ông bác sĩ, nói thầy Thích Minh Tuệ là bị tâm thần cấp 1 gì đó. Và mình hỏi á, anh biết á, là đi tu là để làm gì không? Ảnh nói thì đi tu á thì làm ích cho đời, giúp ích cho đời. Thì mình mới hỏi tiếp, vậy thầy Thích Minh Tuệ á có giúp được cho mọi người không? Ảnh nói là không, nhưng ảnh không để ý. Từ cái lúc mà thầy Thích Minh Tuệ á đi tu á thì làm các Phật tử dân chúng tỉnh ngộ và không u mê như ngày xưa nữa. Từ khi thầy Thích Minh Tuệ xuất hiện á, những cái nơi mà nghĩa địa nó không còn đáng sợ như ngày xưa nữa. Nó là cái nơi mà vui nhộn, tụ tập càng đông. Nó không còn là cái nơi mà đáng sợ như ngày xưa nữa. Các bạn để ý gì, đúng không nè? Nếu mà nói như các anh đó đó, tu là phải giúp đỡ người kia, giúp đỡ người nọ, thì là hãy lấy Phật Thích Ca ra làm ví dụ đi. Ngày xưa á, nếu mà Phật Thích Ca đó mà đi tu mà ở trong cung điện thì Phật Thích Ca có nhiều tiền và vàng bạc không? Ổng sẵn sàng lấy vàng bạc để giúp đỡ những người nghèo. Chứ nếu ổng đi tu, ổng buông bỏ tất cả thì ổng lấy cái gì giúp đỡ người nghèo? Không phải ổng lấy những cái giáo pháp để cho người sau học tập theo và để tìm con đường giải thoát, chứ đâu có phải là giúp đỡ. Lấy tiền bạc với là giúp đỡ. Đối với những người không hiểu thì đôi khi nghĩ có tiền thì mới hạnh phúc, có tiền mới giúp được người. Nhưng cái đó là của người thường. Chứ đối với những bậc cao tăng hay là những bậc giác ngộ thì tiền không phải là cái đến, mà là sự giác ngộ. Khi giác ngộ xong, lấy cái giáo pháp để lại cho đời sau học tập và làm theo. Cái đó mới là chân lý, cái đó mới là chánh pháp, đúng không các bạn? Khi mình xem xong cái clip của cha đạo nói về thầy Thích Minh Tuệ, mình cảm thấy cha đạo này tuyệt vời quá. Tuy là không cùng đạo, khác cái đạo, nhưng người ta phải thán phục và dành những lời khen cho thầy Thích Minh Tuệ thì quá là tuyệt vời và đáng kính trọng. Video của mình đến đây là hết rồi. Nếu các bạn thấy cha đạo này nói hay và có lý về thầy Thích Minh Tuệ thì các bạn cho mình một like và một nút đăng ký để ủng hộ mình, để mình có động lực ra những clip mới hay hơn về thầy Thích Minh Tuệ. Video của mình đến đây là hết rồi. Chào tạm biệt, bye bạn.